xuân mừng tuổi ấy, ba anh em mừng đúng không, mừng xuân này mừng hội mừng tuổi cho thầy cô. Ai quay được camera quay được không, quá quay được quay được các thầy các cô cùng tất cả các vị thầy về đây cũng đã bị quý. Hôm nay tôi rất là sướng cảm động là những ngày được dân để được các bạn ở đây để nói chuyện. Tôi nhớ đến cái câu nói của một cái gia đình đó ở như vậy Hà Nam cung cấp của tôi là nhiên vững ngạc tâm của tư cách tâm đoàn giao đảng toàn những người thân thắc ngồi với nhau đang làm việc thơ thú thì tự nhiên tìm những cách của mình cách nhau và tôi thấy rất kỳ lạ ở đất nước mình cứ hàng năm vào đầu xuân và cảm thấy tiên và để biết mục tiêu để có ngày đưa Việt Nam tôi thấy rất kỳ lạ và tôi thấy rất là kỳ lạ tôi nhớ này nên tôi nghĩ rằng nhiều nước mình chiếm chính vì diệu thì tôi làm vậy mọi có nơi nào chiến tranh diệu tì như trở nên tồn tại núi dài xanh sông đổ nước tồn tại dòng khí hút vươn mình ra núi mặt an nhiên kiểu hạ nơi thiên nhiên máu thịt nước non nhà hình của quốc bao la trở nên hỏi mình đâu đâu thì còn mất sau những ngày giữa thành tôi đầu hàng thật đó hiền hòa nâng tầm vóc vươn mình ra giữa vẹn miền ở bờ cõi của ông cha trời ba di văn ở tỉnh quảng bờ ở xa tiên trợ mình na ba buông kiếp chặt nàng đã đi nhớ chờ quên mưa đã mấy vùng con hỏi có nơi nào trên trái đất diệu kỳ như trời đất của ta. Có bạn là các bác các anh biết các bác các bạn chị các tôi thấy rất kỳ lạ rất diệu kỳ không có thể bằng ngoại ngữ. Thế và cũng có vấn đề ngay nhưng để dân thì tôi cũng biết một vài nơi về quê hương mình trên đất nước về quê hương thì tôi biết về quê hương là của mình đó là bài thơ miến cảm xin thơ các bà chẳng chịu giống là xưa vậy nhỉ, các bà chẳng đen nơi như dòng sông hò có vật tận đời một đến cả sinh tươi của quê nhà thầy cố vươn mình cố diễn giải đón những con tàu kẻ bạn vào ra con sống mở mênh mang tình muốn về tháng năm về vượt thấy lộng trời nửa tim nước sáng ngời hai hàng triệu con người chung một giấc mơ cầu đại viện nối hai bờ đêm các bà động mệnh điện sao hát biển đồ sơn muôn bỏ tiền bất mát màng chìm thấy sáng viết tình xưa biển nhà hôm nay để cả thế bạch đằng ta chảy mãn và mùi ca dìm tiền đặt giúp ngươi vơi cơn hạnh chiều dày đêm ngồ đỏ bạch đằng vĩ giữa bao la trời đất bảo ngư ngươi ngây ngất vì nắng mai hồng biển phút nở còn hò hẹn với sân khu đình với lương của dòng chúng chảy quá khứ tương lai lòng thắm hiện tại đến cả đời họ sẽ mãi niềm vui. Tôi cũng hy vọng rằng tất cả chúng ta đây sẽ được hỏi mãi niềm vui. Mời